Oh, hello, Ming. Hello. What happened to your background? Oh, it's my friend. Yeah. My use is to troll him. Yeah, okay, you use it to troll him. Okay, I thought you were using the background to right to for a presentation or something. Yeah, no, yes. I have a background like this. Just wait me a minute. Okay, better not be something scary. It's not. Okay, like okay, I see nothing. I see nothing. I Just, don't. just wait it. Just Okay, just wait. see, see. Ah, okay. Yes, I see now. I see now. It's a picture, right? It's a picture. Yeah, it's a picture of me studying. So I can keep doing. And so I can keep sleeping when I'm tired when I'm studying. Okay, okay. I'm glad this conversation is in English so that your mom doesn't find out. Yeah, I'm glad this No, my conversation. mom know it. My mom know it. I have told her. Oh wow. So what was her reaction? No, because I am just uh I'm just using it study. I'm not sleeping in the class, so it was okay because I'm doing this to avoid some mm, to avoid uh Awkward situations? yeah, like like if my father erupted my class or Mhm. something, yeah, they don't know what happened. The ones know what happened. Okay. So you are not allowed to turn off your camera during class, right? You have to turn it on. Mm, uh, it's depend on my teacher. Some of them will tell the class have to turn on the camera, but some of them will is not necessary. It's not necessary. Okay, I see. I see. Wait, tell me once again, you're in grade 8 or grade 10? Grade 10. Oh, grade 10. I thought you were in grade 8 all the time. And I was like, you look too old to be a grade 8. Okay, sorry, my bad memory. Okay. Right. Okay, let's go back to the lesson. Okay. Yesterday we were talking about drones. Yeah, we were talking about drones and we were talking about famous people being followed by paparazzi, by the press and stuff. Okay, so do you still remember some of the words I told you? Yes. Okay, so I only ask words that you might encounter in your IELTS test. Rồi cô sẽ hỏi những cái từ mà em có thể rất gặp trong cái bài thi IELTS thôi, còn những từ còn lại ít gặp thì cô sẽ bỏ qua ha. Right. Okay, who are the paparazzi? Can you explain to me in English? Who are the Uh, paparazzi? uh, and a photographer that's like to uh in like to take a picture of someone uh, that's maybe the that people do not allow it. Okay, so when people don't allow it, it means that it is against the law, đúng không? Nó đang đi ngược lại với luật pháp, vậy thì nó đang là kiểu như là illegal, được chưa? Rồi nó đang bất hợp, gọi như là không hợp lệ, gọi là illegal. Right. Okay, so you can say like this, illegal. So you can describe them like a group of photographers who follow famous people in order to get photos, get videos of them in an illegal way, theo một cách mà không hợp pháp. Chưa? Right. Okay. What else can I ask you? Right. So how about the word harass? Harass is quite famous like it's quite common in the IELTS test. So you must know the meaning.
What is harass? Harass is Right, try to remember the Vietnamese meaning first. What is the Vietnamese meaning? Quấy. was it, annoying is quấy rối. Đúng rồi, quấy rối, that's right. Rồi vậy thì mình hiểu nghĩa tiếng Việt rồi, mình cố gắng mình giải thích bằng tiếng Anh xem nào. Make somebody feel annoying and yeah, that's all. That's an easy meaning that you can. Okay, the tell. easiest meaning is making someone feel annoyed, right? But like you have to put pressure on someone, right? Right, put someone under pressure, đưa người nào đó kiểu như là chịu áp lực, yeah, khiến cho người ta cảm thấy khó chịu vì phải chịu áp lực. That is harass, quấy rối. Right, so how about stalk? What is stalk? Stalk is like follow someone. Yeah, like follow someone, make people make them feel like worry and scared. That's right. Okay. Right, so illegally follow and watch someone over a long period of time, and that makes them annoyed or frightened. Good job. Right, you also need to remember the word publicity. Can you say this word again? Publicity. Publicity. Right, publicity is the attention, or you can say it is the media attention. Được chưa? Sự chú ý của truyền thông. Right, so in a context is like this. Right, famous people need a lot of publicity if they want to be famous, right? Right. A person needs a lot of publicity if they want to be famous. They need to appear on TV shows or movies or musical videos so that they can be more famous, right? That is the publicity. Rồi, sự chú ý của truyền thông. Right, you still remember them. I'm glad. Right. How about the word invade? What does invade mean? Invade, like it's illegal. Like we found information about someone that's illegal. Okay, we found found information about someone that is illegal. Okay, so that is not quite correct. Okay, so you can choose to explain it in the military meaning, in the military field or in the media field. Mình có thể chọn giải thích cho nó theo hai nghĩa, theo cái nghĩa về quân đội hay theo nghĩa về truyền thông. Về quân đội, invade là xâm lược, right? To enter a country using military force, đó là xâm lược. Nhưng mà còn về nghĩa truyền thông, invade ở đây đó là đang như là đang vượt qua cái rào cản về gọi như khoảng cách cá nhân, xong họ đơn giản như vậy á, là người này đang xâm nhập vào cái quyền riêng tư của mình, đúng không? That is invade. Okay. Right, now let's move on to the next task. Okay, you already did this. It's very easy. Okay. Now I want you to check the sound before we listen. Lesson 1C. Exercises 4 and 5. Right, can you hear that? Yes. Okay, right. Now, we're going to listen to 5 speakers. Okay, we're going to listen to 5 speakers and we have to underline the correct words. Right, we have to underline the correct word. Right, mình sẽ nghe và mình chọn cái từ chính xác cho cô nhé. Nghe và chọn cái từ chính xác cho cô. Và mỗi cái câu này đang là những cái câu mô tả. Vì trong những cái câu này đang là những câu mô tả. Vậy thì mình phải biết được nghĩa của một trong hai từ này, đặc biệt là cả hai từ này luôn để phân biệt cho dễ, được chưa? Rồi bây giờ mình cứ thử làm xem sao, làm thử lần đầu nhé. Rồi mình sẽ nghe từ câu 1 đến câu 5 luôn. Mình có thể chọn viết đáp án ra giấy nháp hoặc là có thể viết thẳng lên trên màn hình luôn, if you know how. Right, okay, let's go. 1.
Did you have a good night at the film premiere? Did you see any of the stars? It was okay, but the place was absolutely packed with media people. 2. What are you looking at? This photo. It's of the lead singer of that band, The Wanted, on the balcony of his house. How do they get such close-up photos like that? I bet he had no idea he was being spied on. 3. Did you see that actor on that chat show last night with a broken arm and a black eye? Yeah, I did. He's really determined and insists on doing his own stunts instead of using a stunt double. 4. Look at what it says here about that new Manchester United footballer. He's just bought 4 houses. One for his parents, one for his brother, one for his sister, and one for himself. Must have cost him a fortune, but it's very generous of him. 5. Have you ever watched that reality TV show about a group of young people living in Essex? Yes, I have. But all they do is gossip about each other. Right. So have you got all the answers? Yes. Okay. The first one, is it packed or is it bustling? Is pack. Okay, packed. The first one is packed, right? So how do you understand the first sentence? Con dịch nghĩa câu đầu tiên đi. Pack is mean like is full of something. Like Good. It's full of something. Good. Okay, so in the audio, the woman said the room was packed with, đúng không? Packed with journalists or something, I forgot. But like, if you see a room and it says that the room was packed with journalists, meaning that the room was full of journalists, tức là rất là nhiều các nhà báo, hoặc là cái phòng đấy được làm đầy bởi các cái nhân viên nhà báo thôi, chứ không có người nào khác, được chưa? Vậy thì packed ở đây là kiểu như là đầy mà cứng ngắc luôn á, đó gọi là packed with. Rồi, how about bustling? Do you understand the word bustling? Not really. Not really. Okay. Okay, try But to maybe explain it have a synonym with we have a same meaning with the pack. Not really same meaning. It's like close meaning, close enough to make a difference. Được chưa? Đủ gần để có thể đưa ra được cái điểm khác nhau. Với packed thì Vinh để ý là nó sẽ ở trong một cái không gian kín, được chưa? Và người ta thì đứng đầy mà gọi là chật ních cái không gian đó luôn. Còn cái bustling thì nó mang tiếng là nhộn nhịp. Thì mình cứ thử tưởng tượng đến cái kiểu như là mỗi lần mà mình đi chùa mà vào một Tết á, thì mình sẽ thấy là mặc dù là nó ở cái không gian rất là rộng, không gian bên ngoài trời, đúng không? Mà mọi người vẫn còn rất là đông và còn rất là nhộn nhịp nữa, thì cái nhộn nhịp nó chính là bustling này. Được chưa? Rồi đông đúc nhộn nhịp thì sẽ là bustling. Còn cái packed gọi là chật kín người ấy, thì gọi là packed. Được chưa? Rồi, đó là điểm khác nhau. Right, number 2, what is your answer? So is spied on. Okay, that's right. She mentioned the word spied on. Good job. And this time, spied on and watch, they are close enough to make a difference again, đúng không? Okay. Right. Đủ gần, nó thì gần nghĩa nhau, kiểu như đủ gần để có thể tìm được cái điểm khác biệt. Bởi vì cái spy này là cái động từ mà theo dõi này, động từ theo dõi. Ngoài ra thì cái spy này nó còn mang cái tính tiêu cực nhiều hơn là chữ watch. Tại vì mình có thể nói là mình watch TV cũng được vậy, mình xem TV đó. Còn spy on này là có cái việc mà mình đi theo người ta, mình coi đến từng cái hành động, từng giây từng phút của người ta nữa, nên nó mang tính tiêu cực rất là nặng. Right, number 3, stubborn or determined? Determined. Determined. Okay, that is the correct answer. Are they the same word or do they have different meanings? They have a close meaning. Yes, that's right. They have close meaning. Rồi, nhưng mà cái close này thì nó không phải là kiểu như là gần chỉ khoảng 90%. Cái close này tiếc là nó chỉ gần khoảng 70% thôi. Tại vì sao? Stubborn này là theo kiểu là cứng đầu. Đó, cứng đầu tức là ai nói gì cũng không chịu nghe, rất là lì lợm, đúng không? Và nó mang nghĩa tiêu cực.
Trái lại thì với cái chữ determine cũng là kiểu như người ta nói gì mình cũng không có chịu nghe theo, mà ở đây nó lại mang tính tích cực hơn thì nó sẽ là kiên quyết, đúng không? Ai đó kiểu như là ai đó kiên quyết làm một hành động gì thì Chúa có cản cũng không được. Rồi cũng giống như là stubborn vậy, ai cứng đầu trong việc gì Chúa có cản cũng không ngừng được. Nhưng mà bởi vì nó đứng ở hai cái thái cực khác nhau, một cái là cực kỳ tiêu cực còn một cái là cực kỳ tích cực. Đó. Rồi tại sao nó là có sự khác nhau như vậy? Thì kiểu như là bây giờ mình rơi vào một cái tình huống mà nguy hiểm đi, rơi vào một cái tình huống nguy hiểm mà ai đó nói gì mình cũng không có chịu ra khỏi cái tình huống nguy hiểm đấy thì mình là lì, chứ còn thì mình là cứng đầu, mình là lì lợm. Rồi, còn bởi vì mà cũng ở trong cái tình huống mà nguy hiểm như vậy nhưng mà người này quyết tâm làm một cái hành động gì đó nó mang cái nghĩa tốt đẹp á. Đó thì người ta sẽ bảo là ô anh này kiên quyết, sẽ không biết nữa. Anh này rất là kiên quyết, rất là quyết tâm. Đó là determined. Right. Okay, number 4. Generous or extravagant? Generous. Okay, generous. Right. Do you know the difference between them? Extravagant. I think the meaningless may have a lot of lots of lot of something. And, I'm not really understand this word. Okay, you don't really understand this word, right? So for example, I will take ví dụ from Miss Phương Hằng, CEO Phương Hằng and then Vĩnh Hưng ha. Right? Yes. So for CEO Phương Hằng, she has a lot of money. Both of them has a lot of money. Both of them have a lot of money. So CEO Phương Hằng uses her money for charity, right? Uses her money for charity. People call her generous. Right? Mr. Đàm Vĩnh Hưng, on the other hand, he has a lot of money, but he only used them to buy houses, to buy cars, to live a very rich life. So he is extravagant. Right. So if you use money, if you use your money to do good things, that you are called generous, right? But if you use money to do things that don't really help the society, don't really help the others, right? You are called extravagant, gọi là phung phí, đúng không? Còn generous là hào phóng. Okay, that's the difference. Okay, number 5, is it chat or gossip? It's gossip. Gossip. Okay, do you know the difference between them? Which one is more negative? Gossip. That's right. Gossip is more negative. Right. Why is that? Not really remember the conversation, but their voice looked serious. Okay, their voice sounds serious. Okay, their voice sounds serious. Okay, gossip is more negative in most situations. Right. So chat and gossip, they have nearly the same meaning in Vietnamese, but in English they're a little bit different. Okay, I will make an example for you. Okay, let's see. I don't remember any kind of like real life example. I don't remember any kind of real life example. Okay, so a chat is like you just talk normally with your friends, right? The topic of your chat it's just about normal things in your daily life, like nothing too serious, right? You just talk like normal friends, normal people. But when you gossip, you talk about others people's life. You talk about things that is happening around the world, right? You talk about bigger topics and you add negative comments about them, right? You or the other person add negative comments. Cái gossip này thì mình hiểu theo kiểu tiếng Việt giống như là bà tám á, mà mình biết được là bà tám thì thường là sẽ không có tốt, đúng không? Đó, hoặc kiểu như nói chuyện nói xấu sau lưng chẳng hạn ấy, thì sẽ là gossip. Right, Mingus, you still there? Yeah, okay. Sorry, I just saw that you didn't move for like 5 seconds and I was like, oh my god. Right, okay. Gossip là tám chuyện theo cái kiểu là hơi mang tiếng là nói xấu sau lưng người khác thôi.
Còn chat thì chỉ là tán ngẫu thôi. Đó, tán ngẫu nói chuyện qua, nói chuyện lại, không có gì nguy hiểm, không có gì xảy ra với hai bên thế giới cả. Okay, now check the meaning of all the adjectives. Choose the adjectives describing the attitude of each speaker. Right, so we're going to listen to that audio again from number 1 to number 5. But this time you're not looking for information. You're looking for the intonation. Mình sẽ phải nghe cái giọng điệu của họ để cảm thấy, để nhận định rằng cái người nói này đang cảm thấy như thế nào, đúng không? Right, mình sẽ phải xem qua cái thái độ của người nói trong cái lúc này đó là như thế nào. Right, okay, I'll give you 30 seconds to look through the answers from number 1 to number 5. 30 giây để nhìn hết tất cả các đáp án từ câu 1 đến câu 5. Okay, if you have anything you don't understand, you can ask me. Is that okay? Okay. Right. Do you turn on the speak? No, I haven't played the audio yet. I'm giving you time to look through the answers. Right, 30 seconds is almost over. Right, any words that you don't understand or you forgot? Not really. I understand most of them. Okay, you understand most of them, meaning that there are words you don't understand. Do you need my help? Yes. Yes. Okay, which words? The words the word sarcastic. Sarcastic. Để cho dễ thì mình có thể đọc là to see hay là gì đó thì cô tìm cũng lẹ là to see, right? So we have sarcastic. Sarcastic tức là mỉa mai, đúng không? Mỉa mai, sarcastic, mỉa mai. Mà mỉa mai là như thế nào, right? Right, so for example, I have the sentence, right? I have the sentence. Right. Okay, it's all thanks to you. Okay, right. So can you translate the sentence to Vietnamese for me? Yeah, it's all thanks to you. Đó là tất cả cảm ơn bạn. Đó là tất cả cảm ơn bạn. Okay, you can say something like this. It's all thanks to you that I got Okay, it's all thanks to you. Nếu mà muốn một cái câu này thì mình chia ra hai cái giọng điệu nó sẽ dễ hơn. Rồi bây giờ cô sẽ nói cái câu này với hai cái giọng điệu khác nhau nè. Đầu tiên giọng điệu bình thường. Oh, it's all thanks to you. Đúng không? Một cái giọng điệu là rất là biết ơn, tất cả là nhờ bạn đó, thì cho tất cả là nhờ bạn, nhờ có bạn. It's all thanks to you. Very happy, very grateful, rất là vui mà rất là biết ơn cái người đã giúp đỡ mình. Thứ hai, giọng điệu sarcastic, mỉa mai. It's all thanks to you. Something like that. It's all thanks to you. Mỉa mai, tức là dịch ra kiểu tiếng Việt giống như là hơi nhờ ơn mày mà bây giờ tao bị mắc kẹt ở đây rồi đó, hoặc là nhờ ơn mày mà bây giờ tao bị mắng rồi nè. Hiểu chưa? Tức là mặc dù là cảm ơn nhưng không phải là cảm ơn từ trong tấm lòng, mà là cảm ơn theo kiểu là cho có lệ, và cảm ơn kiểu như là khích bác, mỉa mai người khác đó. Hiểu chưa? Đó là giọng điệu sarcastic. Rồi, anything else? No. No, okay. Right now I'm going to test the sound and then we will begin listening. Lesson 1C. Exercises. Right, you can hear that, right? Yes, yes. Okay, now let's start from 1 to 5. Cô sẽ không ngừng từ số 1 đến số 5 luôn, nhớ khoanh đáp án trước trong đầu nha. 4 and 5. 1. Did you have a good night at the film premiere? Did you see any of the stars? It was okay, but the place was absolutely packed with media people. 2. What are you looking at? This photo. It's of the lead singer of that band, The Wanted, on the balcony of his house. How do they get such close-up photos like that? I bet he had no idea he was being spied on. 3.
Did you see that actor on that chat show last night with a broken arm and a black eye? Yeah, I did. He's really determined and insists on doing his own stunts instead of using a stunt double. 4. Look at what it says here about that new Manchester United footballer. He's just bought 4 houses. One for his parents, one for his brother, one for his sister, and one for himself. Must have cost him a fortune, but it's very generous of him. 5. Have you ever watched that reality TV show about a group of young people living in Essex? Yes, I have. But all they do is gossip about each other. Right, okay. Do you want to listen again? No. No, okay. Okay, so tell me your answers. Speaker 1 is A, B, or C? Is A. It's A. So you said disappointed. My answer is A. Good job. You can hear the tone very well. Disappointed. Hơi bị thất vọng. Đúng không? Là bởi vì cái hội trường nó quá đông. Right. How about speaker 2? Speaker 2, I think is still A. Okay, still A. Indifferent. Right. So I thought it was it's B. Disapproving. Bởi vì cái người nói ha này đang nói về việc là cái nhân vật nào đấy bị quay phim, bị theo dõi, đúng không? Bị quay phim, bị quay lén, bị theo dõi. Mình cùng nghe lại cái câu đấy. Okay, but the place was absolutely packed with media people. 2. What are you looking at? This photo, it's of the lead singer of that band, The Wanted, on the balcony of his house. How do they get such close-up photos like that? I bet he had no idea he was being spied on. Cái này thì hơi khó để nhận ra một chút xíu. Nhưng mà đây sẽ là có một có cái dấu hiệu đó là how did they get such close-up pictures like that? Làm thế nào để họ có thể chụp được cái bức hình mà ở cái khoảng cách gần đến như vậy? I bet he didn't notice he was being spied on. Tôi cá bao nhiêu cũng cá là anh ấy không biết rằng mình đang bị theo dõi đâu. Thì chính cái chữ mà I bet đấy cũng cho thấy được rằng người này đang còn tỏ ý là không đồng tình với cái cách làm của cái cánh nhà báo lắm đâu. Đó, cho nên là mình sẽ chọn disapproving. Is that okay? Okay. Right, number 3, which one was it? Is B. B, impressed. Rồi đoạn nói này là nói về một cái diễn viên kiểu như là kiên quyết làm cái đoạn hành động của mình mà không cần diễn viên đóng thế, đúng không? Impressed. Good job. Speaker 4 is Speaker 4, I you forgot, you didn't remember, right? No, I because there are 2 people in that conversation, and I think they are in two attitudes. Okay, there are 2 attitudes. Okay, let's listen again. The first one I think is accused, and the second is approving. Okay, let's listen again to check your answer. 4. Look at what it says here about that new Manchester United footballer. He's just bought 4 houses. One for his parents, one for his brother, one for his sister, and one for himself. Rồi, cái người đầu tiên mà Vinh nói ở đây là cái bạn đó đang có cái giọng accusing, đúng không? Accusing là buộc tội. Vậy thì ở đây là có anh này có làm gì sai đâu mà buộc tội, đúng không? Từ tự tin nhầm, đừng quên mất từ. Okay, no, that's not right. Accusing là buộc tội. Đó. Disbelieving là trong cái trạng thái mà không tin được, được chưa? Thế thì B. Okay. Vậy thì đáp án cuối cùng của mình là gì? B. My answer is C. My answer is C. Bởi vì cái anh đầu tiên anh nói gì? Đang kể là One for his brother, one for his sister, and one for himself. đó, cái anh đầu tiên là đang kể là việc mà cái anh cầu thủ này mua rất là nhiều nhà mà mua cho từng người thân trong gia đình, đúng không? Đó chỉ là hành động kể đó thôi. Còn cái bạn nữ này, bạn mới tỏ thái độ như thế nào này? Must have cost him a fortune, but it's very generous of him. Đó, cái khúc sau thấy không? It must be generous of him.
là anh ấy chắc hẳn phải hào phóng lắm. Vậy thì đâu có dấu hiệu gì cho thấy rằng bà chị này chị đang không tin tưởng những cái gì mà bạn ấy vừa nói đâu, không có tin tưởng cái thông tin mình vừa đọc được đâu. Phải là approving, tức là coi như là ok, tán thành với cái việc mà anh ấy dùng tiền mình kiếm được mua nhà cho người thân, đúng không? Right. Right, speaker 5. It's pretty hard. I would choose A. Okay, you choose A and my answer is A. That's right. Critical là có thái độ chỉ trích. Right. Meaning that you point out the wrong thing about the others, right? You point out the wrong things that others did, and then you make your own comments about it, right? So most of the time, critical comments can be can be understood as very strict, very uncomfortable. Những cái bình luận mà mang tính chỉ trích thì thường khá là khó chịu, với cả khá là khó tính, đúng không? Khá là kỹ. Đó, hay mình gọi một cái cụm ngắn hơn trong tiếng Việt mình đó là gut, đúng không? Đó, rồi đó là bình luận gắt gao, critical comment. Right, good job. Okay, do you understand everything? Do you need me to explain it again? No. No, nice. Okay. Right. Okay, listen and match the speaker from 1 to 4 with sentences from A to E. Write the correct number. There's one extra sentence. Rồi, ở đây nó lại là cái dạng bài mà trùng với cái dạng bài kiểm tra mà mình đã từng làm. I guess so, if I don't remember correctly. But I think that you already did this. I don't know. Okay, so in this test, there are 5 answers, right? There are 5 sentences, but only 4 answers, meaning 4 speakers. Tức là chỉ có 4 người nói nhưng mà có tới 5 đáp án lận. Vậy thì sẽ có một đáp án bị dư ra. Đây là một cái dạng bài rất phổ biến trong IELTS. Số đáp án lúc nào cũng ít hơn số câu trong đề bài. Đó, cho nên là mình sẽ phải cẩn thận xem câu nào đang bị thừa ra. Vậy thì đối với những đáp án thừa, mình sẽ nghe và cho cô biết là cái đáp án thừa đó là gì. Và mỗi lần đáp án thừa xuất hiện ấy, thì con sẽ đọc là extra cho cô, được chưa? Rồi em sẽ đọc là extra cho cô là được. Okay, one moment, I need to check. Rồi. Okay, what happened? Okay, để làm bài này cho đúng thì mình sẽ đọc đáp án theo kiểu là 1A, 2B, 3C gì đó, được chưa? Vậy thì đáp án số 1 đang là câu nào thì mình nói cho cô biết là được. Is that okay? Right, okay, let's check the sound. Lesson 1C. Exercise 6. 1. I think paparazzi drones should be banned. They completely disregard people's right to privacy. It's bad enough that the paparazzi have zoom lenses and sit in trees and take secret photos. But sending flying cameras down the street after celebrities or over walls into their gardens and through their windows, I think that's horrible and cruel to the people they are harassing. The tabloid press say that they are operating in the public interest, but that's just an excuse for stalking people for money. 2. Well, I'm not in favour of invading someone's privacy, of course, but I'm also not in favour of banning drones without thinking about it properly just because famous people don't like it. There's quite a lot of media regulation already, and we need a free press. I agree that famous people shouldn't be stalked or harassed, but surely drones are useful for researching other news stories in investigative journalism. In the US state of California, the police have now been given the right to use drones without needing to ask for permission first. So what's the difference, and who's going to regulate it? 3. I don't have any compassion for people who spend their whole lives looking for fame and publicity, but then want it only when it suits them. Famous people need the public to recognise them. That's the definition of fame. And so many vain and self-satisfied celebrities use mass media to portray only the image that they want the public to see. But that's false, an illusion. Why shouldn't we see famous people as they really are? I think journalists have the right to hunt out lies, hypocrisy and scandal wherever they find it. 4. I think the topic of press regulation is a difficult one.
I essentially Oh, sorry. believe in a free press and serious investigative journalism. I think they are so important in a democratic country. But I think there's too much pressure to produce news these days. Journalists have to always be on the hunt for the next big story, and so it sometimes seems that a lot of stories are just made up. Newspapers, especially the tabloids, just print rubbish about famous people. I'm not surprised that celebrities get fed up with it and sue them for libel. Rồi, okay. Do you think it's difficult? Not really. Not really, but have you got all the really. answers? Yes. Okay, so let's see your answers. Right, but do you want to listen once again? I think no. No, okay. So tell me your answer. One is B. B, right? B. Okay, one is B, correct. The speaker feels outraged about the paparazzi harassment of celebrities. Okay, rồi, cái người nói này đang cảm thấy như thế nào đây? What does outrage mean in your opinion? Chào bùng Bùng nộ, được chưa? Vâng. Bùng nộ, hoặc là mình có thể nói là tức trào máu họng, được chưa? Rồi, ok, hoặc là mình ở đây gọi là mình nói tức giận là được rồi. Người nói cảm thấy tức giận về cái sự quấy rối của cánh nhà báo đối với những người nổi tiếng, đúng không? Rồi, ok, number 2, what is it? 2 is C. 2 is C, đúng rồi. Ở đây người ta nói về cái kiểu như là người ta đã khẳng định rằng người ta không đồng tình cái này nhưng cũng không đồng tình cái kia, tức là không đứng về một phía nào hoàn toàn hết, cho nên người ta nói là có has a balanced view, là có một cái quan điểm gọi như là trung lập, đúng không? Đó, quan điểm trung lập. The speaker has a balanced views of the how drone of the use of drones in public life. Đó, người ta nói rằng người ta nói rằng phản đối cái việc dùng drone để xâm phạm đời tư người khác, nhưng cũng không có hoàn toàn muốn cấm sử dụng drone vào trong những cái mục đích gọi như là mục đích tốt đẹp hơn, đúng không? Người ta còn nói rằng cảnh sát bây giờ sử dụng drone để đi thị sát mà. Đó. Right, number 3. 3 is A. 3 is A. Okay, so we have the word unsympathetic. So how do you understand that? Cái này con sử dụng nó lại trừ. Phải trừ thôi. Rồi, vậy thì ở đây mình có sympathetic là gì nhỉ? Minh nhỉ? Kiểu là Sympathetic. Oh, I feel you. I understand how that feel. đồng cảm. Đồng cảm. Và thì thêm cái tiền tố ẩn vào thì đây sẽ là phủ định cái mình vừa mới nói. Cái mình vừa nói là đồng cảm, vậy thì phủ định của đồng cảm sẽ là không đồng cảm hoặc là gay gắt, đúng không? Đó, không đồng cảm hoặc là cực kỳ gay gắt. Rồi, tại vì cả anh này, anh đang chỉ trích cái cuộc sống của người nổi tiếng, tức là người ta chỉ coi cái người ta coi cái vấn đề nổi tiếng nó giống như là hữu danh vô thực đấy, hữu danh vô thực, chỉ được cái tên thôi chứ thực tế chả được cái gì hết. Đó, ngoài ra thì anh ấy còn chỉ trích những cái người mà kiểu như là bị bệnh ngôi sao nữa, cho nên là cái thái độ của anh ấy chắc chắn sẽ phải là unsympathetic, là không thương xót, là không có một tí thương xót nào cả. Rồi, next, 4 is E. The 4 is E. 4 is E. Right, the speaker isn't completely supportive of all journalists. Đúng rồi, tức là không hoàn toàn ủng hộ ý kiến của các nhà báo, thì chưa, không hoàn toàn ủng hộ các nhà báo, chỉ ủng hộ một phần nào đấy thôi. Đó, và cái câu cuối cùng là sẽ là câu extra, đúng không? Extra. Ok, D is extra bởi vì nó không có lên cái đáp án ở đây. The speaker is enthusiastic about celebrity gossip. Right. Okay, you got all correct answers. Right, but do you still think it's difficult? No. No. It's a lot more easier than the listening in IELTS test. Oh, okay, right. It's a lot easier than listening in IELTS, but like some IELTS students that I am teaching right now, maybe they couldn't do this kind of test because of the vocabulary level, right? You know all the vocabulary here. Maybe you don't know all of them. You know about 75,
but 75%, but like that is the good number to understand what the topic is about, what the audio is about, right? Okay. Okay, good job. Right, if you understand everything, then I will move on. There's nothing left to be discussed. Okay, task 7, discuss the question. Would you like to live your life in the public eye? I would say no, because even my privacy life and my privacy will be invaded. Oh yeah, will be invaded, and this make me feel very annoyed. I'm a person that doesn't like going out very much, so uh So all in all, being in the public eye just makes me feel uncomfortable, right? yeah, Or yes, you can say I'm not used to be in contact with others, with the others. yes. Right, okay. You can also say like being looked at by the others makes me feel uncomfortable. So I would never want to live my life in the public eye. Good job. 2. Is it justified for the paparazzi to follow celebrities? Do you understand the word justified? No. Right, justified. Okay, so when you see the word justify, remember the symbol of law. Cái cán cân công lý, được chưa? Right. Khi mà mình nhớ đến từ justify thì mình sẽ nhớ đến cái cán cân công lý. Tại sao? Tức là cái cán cân mà nó đang cân bằng như vậy thì tức là cái việc này nó làm sao? Đang rất là công bằng rồi, được chưa? Justify, công bằng. Rồi, hoặc là mình có thể bảo là hợp lý, công bằng, hợp lý. Rồi vậy thì để cho cái cảnh nhà báo mà đi theo những người nổi tiếng thì có hợp lý, có công bằng hay không? I think yes, because it is the part of follow the celebrity is a part of their job, but in the middle place, because the celebrity is like a normal people. They need a privacy, privacy, and they like, and they can do what they want, but if they're not, if the paparazzi doesn't exist, so people want to know the talents of the celebrities. Okay, right. Good thinking, but you need to learn a way to explain it. Right, I will show you my way of expressing. Cô sẽ cho mình thấy cái cách mà cô thể hiện cái ý của cô nha. Đầu tiên thì câu hỏi là có công bằng không cho paparazzi đi theo các người nổi tiếng, thì cô bảo là yes, it is justified for the paparazzi to follow celebrities, right? Because paparazzi and celebrity like sometimes đây từ từ, right, sometimes it looks like okay, it look like they cannot like stay under the same sky, đúng không? Like sometimes it looks like they cannot stay under the same sky, giống như là không có sống, gọi như hít thở cùng bầu không khí được với cái nhóm người còn lại, được chưa? Right, sometimes it looks like they cannot stay under the same sky, but if you look at it from another angle, right, they are beneficial to each other, đúng không? Tức là đối với bản thân của mỗi cái nhóm này thì nhóm kia đều mang lại lợi ích.
Tức là nhóm paparazzi sẽ mang lại lợi ích cho celebrity, celebrity mang lại lợi ích cho paparazzi. Is that right? Right. Okay, so cô nói lại, sometimes it looks like they cannot stay under the same sky, but if you look at it from another angle, they are beneficial to each other. Why is that? Because right, paparazzi. No, paparazzi. Celebrity need a lot of media attention to be famous, right? That is when they need, right, the paparazzi help. Rồi cô viết sai chính đại đó rồi. The paparazzi help, right? On the other hand, right, paparazzi needs photos. Paparazzi need photos of celebrity to make money, right? Đúng không? Okay, so they are beneficial to each other. Sống kiểu như cộng sinh với nhau thôi. Đó, bên này có lợi cho bên kia và ngược lại. Okay, so that is my ideas for this topic. Right, next. Could you imagine yourself working as a paparazzi photographer? Why or why not? Could you imagine yourself working as a paparazzi? I think no. I'm not a person who like to invade someone's privacy. Okay, that's your answer, right? Do you want to add anything Yeah. else? Right. So in your speaking test about like for if this was an answer a question in the IELTS part 3, nếu như đây là một câu hỏi ở trong IELTS part 3 thì mình sẽ phải trả lời thêm để câu trả lời của mình dài hơn. Mình có thể thêm chi tiết ví dụ như là furthermore, I am not very skilled at photographing, đúng không? Mình không có hứng thú hay là mình không có kỹ năng trong cái việc chụp hình, cho nên việc là mình trở thành paparazzi là một việc rất là khó. Rồi, hoặc là mình cũng có thể cho thêm cái ý kiến của mình về việc trở thành paparazzi, tức là bảo là I'm not someone who likes to invade other people's privacy because I think it is rude and disrespectful towards them. Đúng không? Mình thấy cái hành động đó rất là thô lỗ và kiểu như là thiếu tôn trọng đối với người bên cạnh. Okay, is that okay? Okay. Right, good job. Right, so we finished the lesson 1C. Okay, we finished lesson 1C. We did study some very interesting thing in this topic, right? Okay, I'm just asking. We did study some really interesting things in this topic. Don't you agree? Yes. Okay. Yes. Okay, I'm so sorry. Right, next time I will see you on Saturday at 2 p.m. If you have anything you are like urgent, please tell me before class, okay? Yes. Okay, thank you. I will see you again. Bye bye. Bye. See you next week. Yes, see you next week.